Xin chào các bạn đã đến với Rảnh Rỗi Thì Đọc Gì. Kỳ trước mình đã review cho các bạn về cuốn Tôi Muốn Ăn Tụy của cậu, bản truyện chữ hay còn gọi là light novel. Mình vừa mới kiếm được cuốn Tôi Muốn Ăn Tụy của cậu phiên bản manga, tức là truyện tranh do nhà xuất bản Kim Đồng dịch. Vậy nên mình muốn làm một cái review ngắn xem là cái nội dung của nó ra sao, xem là nhà xuất bản Kim Đồng có cái gì đó hay hơn hay là đổi mới hơn hay không. Tuy nhiên hơi tiếc một cái là mình chỉ có bản tiếng Việt thôi ở đây thôi. Sau này nếu mà có khả năng thì mình sẽ cố gắng kiếm thêm bản tiếng Anh và bản tiếng Nhật nữa để so sánh nó được hoàn hảo hơn. Trong video này thì mình có hai việc muốn làm. Đầu tiên đó là mình sẽ giải thích về lý do tại sao mình không thích bản dịch Việt hóa do nhà xuất bản Nhã Nam dịch. Mình sẽ chỉ ra một số vấn đề là tại sao mình không thích cái bản dịch Việt hóa này. Và sau đó thì mình sẽ đi đến review bản manga truyện chữ của nhà xuất bản Kim Đồng. Các bạn thấy đấy, nó còn nguyên siêu bọc kiếng ở đây, mình chưa hề mở ra nữa. Ok. Vậy bây giờ chúng ta hãy bắt đầu thôi nào. Let's go. Đầu tiên nói tới bản dịch của nhà xuất bản Nhã Nam thì hầu hết tất cả mọi ngôn ngữ trong này đều được dịch Việt hóa cả. Như mình đã nói là mình không thích điều này. Lý do là bởi vì sao? Bởi vì là khi mà các bạn biết đấy, dịch Việt hóa từ một cái ngôn ngữ, bất kể ngôn ngữ nào sang tiếng Việt thì nó đều có một cái đặc trưng của cái ngôn ngữ đó. Nếu mà bạn cố gắng Việt hóa, tức là chuyển thể tất cả những cái ngôn ngữ kia sang, cố gắng làm sao cho sang tiếng Việt càng nhiều càng tốt, thì kiểu gì nó cũng là mất chất của cái ngôn ngữ đó. Và cái cuốn truyện nó sẽ không còn hay nữa, nó không còn giữ được cái bản sắc, gọi là bản sắc văn hóa dân tộc của cái nước đấy người ta viết vào trong cái quyển truyện đấy nữa. Cũng không hiểu tại sao mà chúng ta phải cố gắng Việt hóa tới nhiều như vậy để làm gì cũng không biết nữa. Và bây giờ mình sẽ chỉ ra một số điểm cụ thể tại sao. Điểm đầu tiên mà làm mất chất của cái Việt hóa đó chính là nhân xưng. Và cái này thì thực tế nó đi nhiều hơn về cái chất lượng dịch của dịch giả hơn. Chẳng hạn như trong quyển truyện này chúng ta có nam chính là người xưng cậu, gọi tớ, và nữ chính thì gọi là bồ, xưng tôi. Nghe nó, mình có thể hiểu được là tại sao mà dịch giả muốn dịch là nhân vật nam xưng cậu gọi tớ. Tuy nhiên thì mình thấy nó không hợp lý, bởi vì theo như quyển truyện nó giải thích á, thì nhân vật nam là một kẻ lầm lũi, không có bạn và khó gần. Cái cách thể hiện con người của anh ta nó hơi khô khan một xíu. Vậy nên á, khi mà anh ta nói chuyện với nữ chính là một người mà anh ta không hề quen biết hay thân thiết gì á, thì đáng lẽ đúng ra phải xưng là tôi, gọi cậu mới đúng, bởi vì người ta muốn giữ khoảng cách. Còn trái lại ấy, với nhân vật nữ chính ấy, thì là một người có tính tình thẳng thắn, vui vẻ, dễ gần. Thì mà nếu mà dễ gần như vậy á, mà cô ta lại là người chủ động tiếp cận nam chính á, thì cô ta mới là người gọi cậu, xưng tớ, chứ không phải là tại sao lại gọi là xưng tôi mà gọi bồ ở đây nhỉ? Ở đây là chuyện tình cảm, nữ chính và nam chính là hai người có mối quan hệ chưa đến mức gọi là yêu nhau, nhưng mà mình không muốn nói quá sâu vào nội dung, nhưng mà tại sao lại gọi là bồ nhỉ? Đây có phải là friend zone đâu, bởi vì cái nhân xưng này nó sẽ đi theo cái quyển truyện hết cả quyển truyện, nên là nếu mà bạn đọc vào mà bạn cảm thấy không thoải mái là nó sẽ rất là khó cảm thụ được cái cảm giác của câu chuyện. Đó là về nhân xưng thứ nhất. Ở trang 70 của quyển truyện này có một đoạn nữ chính với nam chính nói chuyện, hỏi nhau là nam chính đã từng thích một người con gái như thế nào, thì anh ta bảo là anh ta thích một người con gái, dịch đúng nhá, một người con gái mà hay gọi tất cả mọi người là nhân xưng là san hoặc là sàng, tùy các bạn gọi như thế nào. Thì tức là ở nước Nhật người ta hay gọi là Hùng sàng, hoặc là Abe sàng, Trung sang, hoặc là Mizuhara sang. Tóm lại cái sang là một cái danh xưng người ta đặt vào gọi một cách lịch sự cho tất cả mọi người. Người trên họ hay người dưới họ thì họ đều xưng sang cả. Ít tuổi hơn họ cũng xưng sang, mà nhiều tuổi hơn họ cũng có thể xưng san. Ở trong cái quyển tiếng Việt chúng ta lại dịch là sang, có nghĩa là bất kể cái gì cũng thêm chữ anh chị vào. What the hell? Xong rồi nha, ở đây có một câu này: mấy ông nhà văn trong sách giáo khoa cũng không từ anh Kutagawa, anh Daza, anh Mishima. Cái chữ sang đâu phải là anh chị trong tiếng Việt, mà người dịch ấy cố gắng đem cái chữ sàng, tức ý mình là người dịch cố gắng đem cái chữ sàng đó đem vào ngôn ngữ tiếng Việt để dịch thành cái chữ anh chị để làm gì. Trong khi bản tiếng Anh ấy, họ cố gắng giữ cái chất gốc của nó nhiều nhất có thể. Ví dụ như cũng một cái đoạn đấy, bản tiếng Anh họ giữ nguyên cái chữ sang lại, họ để là sang thôi, cứ thế mà ghi vào, đâu có gì đâu. Cái gì mình giữ được để nó làm nên cái nền văn hóa của cái cuốn truyện thì mình cứ giữ. Tại sao mình phải cố gắng mà mình chuyển hết nó sang tiếng Việt mình làm gì? Còn một điểm nữa, điểm này là mình không biết là do cách dịch Việt hóa hay là do người dịch tự ý thay đổi cái nội dung câu chuyện nữa. Nhưng mà đơn giản như thế này,
Ở trang 42 của bản tiếng Việt của nhà xuất bản Nhã Nam có một câu như thế này. Khi mà nam chính với nữ chính nói chuyện với nhau thì cô ta hay tung ra những cái câu nói bơ vơ, bâng quơ. Thì nam chính hỏi lại là nghĩa là sao, tức là không hiểu, anh ta hỏi lại thì nữ chính trả lời là không phải tra hỏi đâu, a hi hi. A hi hi. A hi hi. What the fuck? Tại sao lại bỏ a hi hi vào đây nhở? Cái này mình không biết tiếng Nhật, mình cũng biết rằng là trong quyển tiếng Nhật người ta không bao giờ người ta viết cái nhân vật của người ta cười là a hi hi cả. Mà cái a hi hi trong tiếng Việt cũng không phải là một từ, mà nó là một cái từ chế kiểu cười mà do giới trẻ mới chế ra hiện nay. Tại sao lại bỏ vào một cuốn truyện không chế đấy. Anyway, ở bản dịch tiếng Anh á, thì họ cố gắng theo sát bản dịch, và ở đây á, thực sự không phải là nữ chính cười mà là nam chính tả lại rằng là nữ chính cười. Tức là nữ chính không hề có cười, mà là nam chính nói là cô ấy nói với một điệu cười móc mỉa. Thì không phải là cô ấy, không phải là trong cái mặt cười ai, mà là những cái sự việc là do nam chính kể lại dưới cái ánh nhìn của cậu ta thôi, chứ hoàn toàn nữ chính không có thực sự cười. Hiểu vậy, không biết các bạn hiểu ý mình không? Thì đó là như vậy, đó là cái ý thứ nhất. Và cái điều này vẫn còn lặp lại một lần nữa ở trong cuốn truyện này, ở một đoạn khác, ở một trang 101. Đợt này á, thì mình không thể hiểu được, đây là lỗi dịch chứ không phải là người dịch cố tình dịch để Việt hóa nữa. Tóm lại là nữ chính và nam chính đang cãi cọ qua lại, như mình có nói ở trên đây, họ rất hay cãi cọ. Và cô này là một lần nữa lại dùng kiểu cười a hi hi, xong đó tiếp vào một câu là cậu có chiêu nào đặc biệt thách thi triển ra đấy, mà sắp tới tôi cũng không có dự định mắc bệnh hiểm nghèo nào hết nên thôi xin cứu. Tất cả những cái nguyên một cái đoạn này trong một cái ngoặc kép. Tức là nếu mà các bạn đọc truyện thì các bạn hiểu là khi mà dùng ngoặc kép tức là có ai đó đang nói một cái vấn đề gì đó. Nhưng mà thật ra như thế này là sai bét. Nếu so sánh với bản dịch tiếng Anh á, các bạn sẽ thấy rằng là ở đây á, nữ chính không có cười a hi hi, mà một lần nữa là nam chính nói rằng là nữ chính cười theo cái kiểu tường thuật. Tức là cô ấy cười và nói rằng nếu mà cậu không thích cái kiểu gọi là trò đùa này của tôi ấy, thì cậu hãy tự kiếm một trò khác đùa lại với tôi đi. Tức là ý của nữ chính là cô ta hay dùng cái bệnh hiểm nghèo này để dùng nó làm cái trò đùa, lôi ra đùa, giống như tôi sắp chết rồi thì mày có ngon thì mày có trò đùa sắp chết nào, mày sắp chết thì mày hãy lôi ra đùa với tao. Nhưng mà nam chính nghĩ rằng trong đầu là tao không có muốn chết, tao không có muốn bị bệnh hiểm nghèo sắp chết nào, nên thôi tao không có muốn đùa kiểu giống mày, thì anh ta từ chối. Thì đó là như vậy. Nhưng mà tóm lại là hai cái dòng này á, các bạn có thể thấy ở đây á, rằng là hai cái dòng này nó tách liền, nó không có liên kết với nhau. Đây là hai cái câu lệnh hoàn toàn khác nhau. Ở trong cái bản dịch của tiếng Việt á, thì không hiểu tại sao á, nó lại hoàn toàn nhập lại với nhau. Đó là những cái điểm mà mình muốn gọi là phàn nàn sơ qua cái bản dịch của nhà xuất bản Nhã Nam. Mình cũng cảm thấy rằng là đôi khi không nhất thiết thì cứ phải cố gắng dịch thật sát thành tiếng Việt để làm gì, bởi vì không thể làm được cái điều đấy. Bởi vì mỗi cái ngôn ngữ nó có một cái bản sắc và một cái chất riêng của nó. Với vai trò của dịch giả thì mình cố gắng dịch sát nhất có thể thôi. Còn những cái gì mà mình giữ được thì mình cứ giữ lại thôi. Như bản tiếng Anh này họ giữ được cái gì thì họ giữ. Đâu có nhất thiết là phải sang thành tiếng Anh 100% hoặc là Việt hóa 100% để làm gì đâu, đúng không? Đó là cái thứ nhất. Và bây giờ chúng ta hãy cùng đi xem cuốn manga của nhà xuất bản Kim Đồng có gì khá hơn không nhá. Đầu tiên là hình thức thì các bạn có thể thấy rằng nó được bọc bằng ni lông bên ngoài rất là đẹp nhá, chắc chắn. Và ngoài ra đây là quyển gồm 2 quyển nhỏ, bên ngoài có thêm một cái bọc giấy nữa. Và bây giờ mình sẽ xé cái này ra cho các bạn xem. Alright, các bạn có thể thấy là đây là nó nằm trong cái phô quyển này, chúng ta có thể lôi nó ra được. Và gồm 2 quyển, bìa rất là đẹp. Nhìn bên ngoài là bìa rất là đẹp, 2 tập, tập 1 và tập 2. Rất phù hợp cho các bạn nào muốn dùng để làm quà tặng. Cái hộp cũng rất là cứng. Ở đây xưng cậu tớ này, không biết là bên trong thì như thế nào. Để xem bên trong như thế nào nhá. Từ cậu tớ đâu nhỉ? Damn, đây xưng cậu tớ, đây xưng cậu tớ. Có cả trang bìa này. Rất là đẹp luôn. Ok, vậy hai người này ở đây là vẫn là xưng cậu tớ. Cả nam chính cũng xưng cậu tớ, cả nữ chính cũng xưng cậu tớ. Thôi cũng được. Đỡ hơn là bồ. Ok,
khá ổn đấy các bạn ạ. Có một điểm hay ở manga đó là nếu mà quyển tiếng Việt dịch quá dở thì quyển manga bù lại được ở chỗ tất cả những cái cảm xúc của nhân vật đều được thể hiện qua nét vẽ hơn là thể hiện qua con chữ. Ok, nhìn chung sau một hồi đánh giá xem sơ qua thì bản của nhà xuất bản Kim Đồng rất là tốt nha các bạn. Chất liệu giấy rất là đẹp, cứng, thơm nữa. Ngoài cái chất liệu giấy rất là cứng cáp, bên trong có cả trang màu, rồi bên ngoài bìa cứng này. Đọc từ phải sang trái khá là trung thành với nguyên tác. Và dịch thì chất lượng tuyệt vời, đọc cái câu văn nó cũng trơn tru hơn. Giá của nó thì cũng ok, chỉ có 36.000 một quyển, 2 quyển là 72.000. Là một cái mức giá khá là hợp lý cho cái chất lượng như thế này, mình nghĩ như vậy. Giống như mình nói lần trước ấy, nếu mà các bạn nào mà không đọc được tiếng Anh hoặc là không biết tiếng Nhật thì nên đọc quyển tiếng Việt. Nhưng mà quyển tiếng Việt này chất lượng dịch hơi nên là thôi qua đọc manga vậy. Còn nếu mà các bạn lười đọc manga thì các bạn có thể xem anime. Nếu mà được thì kỳ sau mình sẽ làm cái phân tích kỹ hơn về các cái nhân vật, thì các bạn sẽ hiểu kỹ hơn là tại sao cái bản dịch kia nó lại đến như vậy. Video review của mình tới đây là hết. Xin hẹn gặp lại các bạn ở cái video kỳ tới. Và nếu các bạn nào có cái thắc mắc hoặc là muốn có một cái quyển truyện nào đó mà thuộc thể loại truyện manga Nhật Bản hoặc là truyện light novel Nhật Bản muốn mình review thì hãy comment bên dưới cho mình biết nhé. Hoặc là nếu mà các bạn nào đã đọc rồi về quyển Anh Tụy này, hoặc là các bạn đọc các cái quyển Anh Tụy của nhà xuất bản Nhã Nam rồi, các bạn có ý kiến khác thì hãy comment ở bên dưới comment cho mình biết nhé. Xin chào các bạn và hẹn gặp lại ở các video kỳ tới. See ya!